Okay. It's okay. You're not shouting too much. Yeah, that's what Make too much noise. Okay. So for the service, we can call you 24 hours, 7 days. Me? Yeah. Probably they need to start with setting up, but yeah, it should be available 24/7. Yeah. Maybe they don't know, but the boss knows. So I know 24/7. ba cái là cũng có thể partner một cái UPS principles. Key function of the UPS, what it needs to do, which part we use to build up the UPS, what parts you can find in UPS. We'll explain to you the word you already heard, induction coupling. What is the function, what it will do. The power generating module, this is the module, diesel engine induction coupling generator, we call PGM. I will tell you how they work together to provide a clean output, clean voltage to the output, clean power to the load. Principles, so how they work together, what will happen during different stages of the system, how you operate it, which parts you find in the room or in the container of the UPS, and checking what you see at the output. Principles. Same picture again. The mains voltage. We connect to the input of the UPS with all kind of problems, interference, spikes, frequency variations, voltage sags, complete outage, harmonic distortion, and transients. 1 to 6. What we want to have as a result, of course, quality power, uninterruptible power, quality frequency, 50 or 60 Hertz, quality voltage, clean sine wave. In between, I take UPS. So, yeah, do you want to answer? Cái này, cái trang này là cái chức năng chính của cái UPS, như là đầu tiên mà đã dịch rồi. Cái chất lượng điện nhìn vào thì có những cái vấn đề kia, sóng hài, tần số, nhiệt độ vân vân, méo. Thì cái UPS này sau khi mà nó qua cái hệ thống UPS này nó sẽ ra cái chất lượng điện tốt. So what you see here, the UPS has an input circuit breaker and an output circuit breaker. So the power flow is through the system. Hệ thống thì nó có cái áp đầu vào, đầu ra, Q1, Q2. Thì cái điện nó sẽ đi qua từ Q1 đi qua cái quận bằng kia Q2. What you see here is called a bypass circuit. That if the UPS is out of operation, we can close this breaker and open that breaker, so the mains will go directly to the output. This is of course only when the unit is out of operation for service or during the failure. Ở cái Q3 kia thì nó là cái đường bypass, nó dùng trong trường hợp mà khi mình bảo dưỡng hoặc là cái con UPS hoặc là cái con DRAC có vấn đề thì mình đóng Q3 kia tách con Q2 để thực hiện trực tiếp kia sửa chữa. So in normal operation, like they did draw here, utility circuit breaker closed, output circuit breaker closed, power flow through this choke. Trong cái chế độ hoạt động bình thường, Q1, Q2 đóng, Q3 mở ra. So
Before, in the timeline, I told you, high-tech already designed UPS 1956, and the principle all stayed the same. This principle of high-tech UPS is what you see here. This choke with a generator. These two act as a filter, because we have the mains voltage with all the problems, and we want to have the clean output. The filter to do that is the choke and the generator. Cái UVS này nó như là cái bộ lọc ấy, thì cái bộ lọc ở đây thì nó bao gồm cái chốc là cái quận Choke, yeah. Quận kháng à, đúng không? Nó tương đối là cái dạng It's like a coil, yeah. Thế còn cái và cái hệ thống máy phát ở bên này nữa, thì cái hệ thống máy phát cộng với cái quận kháng kia thì như là cái bộ lọc điện. We call it choke. In English, always we call it auto transformer. Yes, It's like a coil with a tap, yeah, auto transformer. Trong máy biến áp dạng những cái máy biến áp. Maybe for translation easier than you know more words. Yeah. So the choke and the generator, they act like a filter. Of course, they need to act like a filter 24/7, 24 hours a day, 7 days a week. Và cái hệ thống này 52 hoạt động weeks a year. 24/7, là điện cứ vào ấy, thì nó sẽ qua cái hệ thống lọc. Hệ thống lọc nó bao gồm một cái gọi là máy biến áp à, dạng như cái quần cảm ấy, và cái hệ thống máy phát. Hai cái đấy nó kết hợp này. Yeah. Chứ mỗi một cái quần cảm không thì Sorry, I think job coil origin 24 to 24. Can you see again? Operate. Operate. 24/7 rồi. Yeah, maybe 24 hours a day. Yeah. All the, when the unit is on, if the unit is off, it's in bypass. But when you use the unit as a filter, the choke is powered. The power is through the choke, but also the generator is running. So unit on, generator spinning. This is the big difference with the genset. Yes. Genset only when you need the power you start it. But for the high-tech UPS, the generator is needed as a filter. Cái cục phát điện của nó, mình coi là cái cục phát điện nhé. Cái động cơ mà phát điện đấy là nó luôn luôn hoạt động, tức là cứ khi nào mà có điện vào cái là cái động cơ nó sẽ tự động quay. Nó khác với cái máy phát thông thường. Máy phát thông thường khi nào mất điện thì bắt đầu là cái phát điện đấy. Máy phát là bao gồm hai phần, một phần là động cơ diesel, một phần là cái bộ phát điện. Đấy. Cái bộ phát điện ở đây thì lúc nào nó quay, lúc nào nó hoạt động. Tại vì nó cần thiết, nó kết hợp với con biến áp, cái con quận cảm kia để tạo thành cái bộ lọc và hoạt động liên tục. So the generator, they give it a red color. Also the shaft of the generator, they give it a red color. That shaft is connected to the induction coupling. You forget about the induction coupling, but you can see the red color means it is spinning also. Cái máy phát điện ấy thì nó được nối vào cái hệ thống coupling, là cái cục bánh đà đây nhé, nó dễ hiểu. Thì hai cái đấy, cái máy phát điện và cái cục bánh đà là lúc nào nó được nối với nhau và lúc nào nó quay. Here you see here you see the big difference compared to a genset. Here there's a clutch. Because this shaft is running, but we don't want to have the diesel engine run. So we use a clutch to disconnect the shaft. The diesel engine is not in a red color, it means it's shut down. Cái này nó khác với cái máy phát, là nó có một cái khớp nối giữa cái động cơ diesel cộng với cái bánh đà kia. Thì trong chế độ hoạt động thông thường thì động cơ diesel là nó không chạy, thì có cái trục đỏ đỏ thì lúc nào cũng quay, cái trục lâu lâu thì không quay. So remember, unit on, the choke and the generator, and also this machine, the induction coupling, they are rotating. Cứ khi nào mà trong chế độ hoạt động bình thường, khi nào có điện cái thì là máy phát này, cái bánh đà này, rồi là cái bộ lọc kia là nó hoạt động. Máy phát và bánh đà là nó cứ có điện là nó quay, có điện là nó quay. They are spinning because they are filtering the mains, providing the clean output, only for the filter function. The power is from the mains.
nó chạy, tại vì là nó có chức năng của nó là cái bộ lọc. Build up of the high-tech UPS. Which main components you can find in the UPS? Here we see the mains voltage. This is the mains input. Then here was the bypass circuit, and it's just in the switchboard through a circuit breaker and copper bus bar to the output. Mọi người, cái hình này thì nó là cái hình cho những cái thiết bị vào trong đấy thôi, trong cái tranh vẽ thôi. Mọi người xem cái hai cái circuit breaker, cuộn lọc, bypass vân vân. Alo anh ạ. Just continue. Chưa đâu anh ạ, tại vì là cái phần UVS này đào tạo 2 ngày mà bên em vâng. Ok. Có. Anh cứ dẫn người lên, em sẽ cho người lên đấy để đưa người lên. Bây giờ anh vào nữa. Just continue. Yeah, sorry. Just continue. Yes. So then also the circuit breaker, the input circuit breaker and the output circuit breaker with the choke coil. The choke coil cabinet with choke in there and the electrical connections. So this is a copper bus bar, switch gear, circuit breaker, copper bus bar, connect to the choke, to the output breaker, to the output of the unit. From the choke there are also cables connected to the generator. So on the generator we can see the whole base frame with the machines on there. The generator with the shaft connection to the induction coupling, with the shaft connected to the clutch, freewheel clutch, and then connected to the diesel engine. Main components of the high-tech UPS. Of course, if the unit is on, the generator and this induction coupling are the spinning machines. They are red color in the design, in the drawing. Ra ngoài đi em, không, cả hai người ra ngoài đi. Cậu ơi, Phật, ra ngoài. Ok. So now we see the unit here, the power generating module, the PGM. And we know now that the generator is spinning all the time. The induction coupling is spinning all the time. But the diesel engine is standing still, it's shut down, and the clutch can make that happen. One shaft of the clutch is spinning, the other shaft is standing still. Đấy, ở cái hình này mọi người nhìn thấy cái chữ coupling này, cái bánh đà generator này, là nó luôn luôn quanh trước một cái, còn cái phần mà giữa coupling và nối với cái động cơ ấy, nó có cái trục, thì một trục bên này nó quay, một trục bên kia nó quay, tại vì là động cơ diesel không phải động. So, and the generator is spinning, it is used as the filter, but only filter. What now will happen if we have the power interruption? If the power cannot, if we have to reject the mains is not available anymore. The generator is spinning, and now the generator needs to take over to provide the power to the load. But all the time I tell you guys, this diesel engine is standing still. How, if the mains is not there, the light is off, how this diesel engine can take care to drive the generator? Bây giờ sẽ đến cái phần còn là khi mà mất điện thì làm nào để, tại vì thông thường thì cái chức năng của cái thằng này, thằng trên nó chỉ là cái bộ lọc thôi. Khi mà mất điện thì nó sẽ là cái phần động cơ kia nó sẽ chạy để nó take care điện. Because when the mains fail, we need to start an engine. And what we say here, what we see always with a genset,
the diesel engine with a generator, that takes time. When the mains fail, poof, the light is off. You need to start the diesel engine. Đối với đề động cơ bình thường ấy, thì khi mà điện nó tắt thì bắt đầu lúc đấy cái động cơ bắt đầu nó mới khởi động. Ông đang xong rồi cái đè bắt đầu mình sẽ đè động cơ lên. So what did high-tech put in to make that happen? The diesel engine stands still, we need to start it, but still we need to provide the power to the output. How do we do? Như vậy thì là cái nguyên lý của cái thằng này là trong cái quá trình mà động cơ nó đè lên đấy thì làm thế nào để nó tiếp tục cung cấp cái điện ra. If the diesel engine, you need to start, you need to spin to 1500 RPM. This takes time. Let's say 5, 6, 7, 8, 9, 10 seconds. So we need something else to take care of this 10 seconds power supply. Thì mọi người biết đấy, khi mà cái động cơ khi nó chạy lên từ cái tốc độ 0 cho đến 1500 vòng, cái thằng động cơ diesel kìa thì nó mất vào khoảng 10 giây. Đấy, thì trong cái khoảng 10 giây đấy trên nguyên tắc của đề là sẽ không có điện. Thì như vậy thì cái UVS và cái DRAM này nó sẽ làm thế nào để nó cấp điện trong khoảng thời gian 10 giây. To bridge the time between the moment of the utility failure and the moment the diesel engine can drive the generator, we need something to take care, and that is the induction coupling. Trong cái khoảng thời gian 10 giây đấy thì là cái thằng bánh đà nó sẽ làm cái nhiệm vụ là cung cấp điện, tiếp tục cung cấp điện cho hệ thống. So the induction coupling is there to drive the generator immediately when the mains is gone. Khi mà mất điện thì là cái bánh đà ấy, nó sẽ drive cái máy phát, tức là nó sẽ tiếp tục là nó sẽ cung cấp năng lượng cho cái máy phát chạy. Ngay lập tức giờ lúc nào hai thằng đấy lúc nào nó chạy đúng không? Khi mà mất điện cái thì cái bánh đà ấy nó phải tiếp tục nó chạy, cái toàn trình của nó sẽ quay cái máy phát để phát điện. So what is that induction coupling? What is it? It is like a battery. It stores energy. Cái bánh đà ấy, thì nó như là một cái bình ắc quy, nó tích năng lượng ở đấy. But instead of a battery, it is a spinning storage. It's like a flywheel. We charge it, and after that, there is enough energy in there to bridge the time until the engine can take over. So it stores kinetic energy via a flywheel. And there's enough energy there to give the engine, the diesel engine, the time to start up and deliver the power to the output. It's a bridge. Cũng như là các bạn đang nói rồi, thì là cái bánh đà nhiệm vụ của nó là tích trữ năng lượng và cái khoảng thời gian mà mất điện đấy để đợi máy phát ấy, thì nó sẽ xả năng lượng ra để chạy cái máy phát. Flywheel. So this is a picture of that induction coupling. So this induction coupling, the blue machine in between the diesel engine and the generator. If you cut it open, there's a big flywheel there. They make a picture here. A big piece of metal with two shafts, heavy. So when we spin it, there's energy in there. But the flywheel is inside the shaft. So they blow up the shaft and they put it inside the shaft. The red part is the same red part as it's connected to the generator. So if the generator spins, the shaft is connected to this red part. It's also spinning. So it's like the shaft is like hollow. Inside there's a big flywheel. Yeah, so first I will tell, maybe the next picture will make it more clear, that for the flywheel, it's like a battery. We need to charge it, spin it first to a high RPM. So we need to accelerate the flywheel. There are windings there to accelerate. But if we need the energy, we need to take the energy from the flywheel. We have also windings to decelerate, to retrieve the energy from the
flywheel. Maybe start there. 2 windings there. 2 type of windings. Accelerating, make the high RPM. Decelerating is a brake the flywheel. Rồi cái bánh đà nhé, thì là mình phải có cái cơ cấu mà để làm cho nó quay ấy. Thì trong cái này thì cũng chưa hiểu rõ lắm là so can you come back to here? Yeah. Okay. Yeah. So when we want to run that one, Yeah. so that one we save as the motor. Yeah. You're right. If we input the electrical In there, charge. then charge. Yeah. Charge the inner rotor. So the flywheel remain the rotor. Yeah. Rotation. Yeah. Rotation. Yeah. So how was that one? No, I will tell you later. Only that one, right? Yeah. What I want to make sure is the induction coupling. Yeah. They compare with the battery. The battery you need to charge first. Yes. When it's fully charged, you can take the energy from there. Từ cái này nhá, thì mình có thể hiểu rằng ấy, okay, Yeah. This one. cái bánh đà đấy thì mình nó coi như là một cái động cơ, đúng không? Con động cơ thì khi mà mình có điện ấy, mình tích trữ cái năng lượng của nó vào ấy, thì bằng cách là mình đưa cái điện vào cái phần vỏ ngoài này, mọi người nhìn thấy nó có cuộn dây này. Đấy. Sau khi mình đưa điện vào thì là cái rotor bên trong nó quay. Đấy là cái quá trình mà mình nạp năng lượng cho nó. Như vậy nó không đơn thuần Chứ không phải đơn thuần. Đầu tiên mình cứ nghĩ rằng cái đấy nó chỉ là cái khối cục sắt thôi, nhưng mà thực ra ở ngoài vỏ của nó là nó có cái phần dây để như không phải quay nó dạng như cái động cơ. Maybe first trong remember. cái ban đầu khi mà nó quay nó tạo bánh đà xong khi mà cái máy phát chạy lên ấy, nó cấp điện lên một chiều vào cái vỏ bên ngoài đấy để cho cái máy phát nó quay, nó kéo vỏ ngoài quay cấp điện một chiều như cái nam châm nó hút quá cứng cái lõi bên trong cái vỏ ngoài để nó kéo cái kia. Ok, kéo cái điều máy phát. Thì mình hiểu nhé, mình hiểu thế này này, cái cục mà tích trữ năng lượng ấy thì nó không đơn thuần là một cục sắt không, mà nó như là một cái động cơ, và cái cục đấy thì trong đấy nó là cái rotor, thế còn lại thì ngoài thì nó vẫn mình vẫn đưa điện vào để cho cái máy quay, nó như là cái pin ấy thì mình cần phải nạp điện vào cho nó. Maybe first remember, compared to the battery, Yes. similar to the battery, flywheel in the battery, Yeah. you need to charge first. And if it is fully charged, then you can take all energy from there. Charging is accelerate, increase the speed. Discharge is decelerate, decrease the speed. Nó như là một cái bình ắc quy, khi mình dùng mình phải nạp cho nó. Đấy. Khi có điện vào thì cái thằng đấy này nó sẽ tự nạp. Now keep in mind the battery. Charge first, and then you are able to retrieve the energy. Here they show the picture. This is the blue machine in between the generator and generator and the diesel engine. You can see the big flywheel is here, just a piece of metal. What they do, they move this one in there. This is like a, I say it's like a pipe, like a starter, yeah, like a starter, with all the windings. You can see there are the windings. So this one I move in there, and then I use this wheel and this wheel to close up. So in here, this is the stator, this is the rotor. Here, inside the stator, I have the windings to accelerate, to charge, and I have the windings to decelerate. To decelerate to discharge. Ok. Thì cấu tạo của cái phần bánh đà đấy nó bao gồm cái gì? Một cục bên trong, rồi cái phần vỏ có cái cuộn dây của cái stator ấy ở giữa, và sau đó thì nó có cái phần housing. Housing, yeah. Phần vỏ của nó nhé. Thì mình cứ hiểu nó như là một cái động cơ. Bản thân bản chất của nó là cái động cơ. So, but the stator move into this house because the stator is also running. So this one with the big bearing, we put the bearing on, move into the blow house.
So this one spin in here, but this one spin in there. Trong cái quá trình hoạt động ấy thì là bản thân cái stator này, cái vỏ giữa này thì nó cũng quay. Thế cho nên ấy, nó sẽ có một cái bi rất là lớn để nó lắp vào cái vỏ stator giữa kia. Cái đồng thời cái thằng rotor ở bên trong này nó cũng lại quay ở trong cái thằng stator kia. Tức là trong quá trình hoạt động cả thằng stator và thằng rotor nó đều quay. So here they compare, you guys already did, you call it stator. They compare with the stator of an electric motor. Đây, thì nó như là cái động cơ điện thôi, cái phần vỏ ngoài, cái phần giữa đấy, nó là cái stator. So the stator is the outer rotor, and the rotor of the electrical motor is the rotor, the inner rotor of the induction coil. Thì nó như là một cái động cơ điện, cái phần cái bánh đà như là một động cơ điện. Có cái nhớ này là cái stator ấy, cái vỏ bên ngoài của nó quay trong cái trình hoạt động. Như vậy mình gọi nó là outer rotor luôn chứ không phải là stator. Cũng có thể nói là outer rotor, nhưng mà bản thân cái thằng đấy thì tại vì sao? Tại vì trong quá trình hoạt động nó phải cấp đủ năng lượng cho rotor bên trong để quay. Thì cái phần nó cũng quay, gọi nó là rotor. Later we will see what we do with the wiring. So the outer rotor is the rotating stator of the motor. And the rotor here is the same as the inner rotor of the induction coil. Thì cái cô anh nói về gọi là cái outer là cái rotor ngoài. Đúng không? So here they, here they show that the outer rotor has two sets of windings. Two sets. One set is for accelerating, increase the speed. One set is for decelerating, retrieving the energy, and it will lower the speed. AC windings is just like a three-phase motor. AC windings is one pole. Phase 1, phase 2, phase 3. AC windings for charging. But we have a magnet, so DC windings to take the energy. It's like a magnet, the outer rotor and the inner rotor, they use the magnetic force to stick together. So DC windings to get the energy from the inner rotor. AC to accelerate, DC to decelerate, like a magnet. So at the same time, let's say the DC wiring not working, right? Only working when Break, yeah. Only when we need the energy. when we need energy, so DC wiring be active. Yeah. Yeah. Thì trong cái này nhé, thì ở trong cấu tạo cái phần stator bên ngoài này nó có bao gồm có hai phần là dây xoay chiều. Thì cứ tưởng tượng như là cái động cơ, thì cái phần đấy là nó có nhiệm vụ nó nạp năng lượng cho cái bộ phận bánh đà đấy. Thế còn cái phần cuộn dây thứ hai là cuộn dây một chiều. Thì cái cuộn dây một chiều ấy, chỉ khi nào mà mất điện thì bắt đầu nó mới đóng lại để nó khớp cái thằng rotor với lại stator lại với nhau để nó cái phát tiên. Cho nên là bình thường thì là chỉ cái phần cuộn dây xoay chiều kia nó cấp điện để nó tiếp tục nó cung cấp năng lượng để cho cái phần rotor nó quay. Như vậy anh hỏi thử cái outer rotor nó quay khi nào? Nó quay. Không, cái đấy máy phát nó quay, nó mới quay cái đấy. Yeah. Okay. Because that one is also Rotating. Yeah. outer rotate. I think here you see. And inside the rotor also Spinning. Yeah. so how to charge the energy for the Yeah. because